Đi chơi. Đi chơi. Đi chơi. Đi chơi. Đi chơi rồi. Đi chơi. Đi chơi. Đi chơi. Đi chơi. Này nè. Bập bịch, bập bịch. Nói bố đi rồi. Đi chơi. Đi chơi. Đi. Đi chơi. Đi chơi. Nó tức không là ủi một Nhảy cái đi. này nó tức. Nhảy đi, quay lại. Quay điện thoại đấy, Không phải, quay điện thoại nó không làm gì đâu nha. Nó cứ nhìn. Sắp nó bọt rồi. Dạ mang công nương về sân nhờ mày mà để nó ngồi. Của lạ, hớm hớm tí vậy. Hớm ơi, mai khi còn mày con tao đấy chập trứng đi mà xem. Suốt ngày leo, ê, gặp thôi thôi ông ạ. Bắn. Chứ không thể đúng. Kìa, nhà gọi nhá. À. Đây này bà Tôn Trung này. đấy ông Thế đi này. qua nó vậy xong bắt đầu nó nhìn thấy ông nó lại theo. Đấy nó ngồi từ nãy giờ đấy nó chả cái gì cứ ngồi cứng vô lăng vậy. Kìa vàng kìa. Hôm sau nó theo mà ông không bế đi bắt đèn. Hôm qua con ta nó bế xong là nó đi chơi với chán, không thích chơi đây, hôm sau nó lại bảo là chán rồi nó không chơi nữa, hay nó khó chịu, có phải khó chịu đâu, đêm qua có việc gì không? Không, chả về gì. Bà biết Nó đòi đi à? đòi đi chơi nhưng mà trời Phải mưa. chơi. À trời mưa trời mưa. Mới đây sói rồi, xong Quét chân là rồi. hành rồi, 10 tháng rồi còn gì nữa. Đi Quen gì? chân rồi. Quen chân rồi. Quen chân. Mỗi hôm đi một tí là về là thôi, nhưng mà hôm qua đi trong bài nó vẫn khó chịu, nó trời đá trời đèn. Này cuối tuần này nó chưa thôi nó không. À, Đấy, thôi rồi. đấy, tôi rồi đâu cổ ông Thôi rồi. Quốc quốc quốc. Đấy ô tô đấy. Cô đi, mũ nó đâu rồi, không đội vào đầu. Kéo độ. Không mang. Có rồi đâu. Nói là căn bản thắng cái Cả chân nhà. cái đầu là phải giữ hai cái đấy cho nó Đấy, nó đâu? hay bị tạm. Hôm sau đi tất. Ô đấy. Thì mà hôm sau đi tất cho nó. Không cần đi tết là dài vậy cũng được. Đi tết thằng này nó nóng là nó đổ mồ hôi, thằng này nó nóng. Không, nhưng mà đổ mồ hôi cũng phải giữ hai cái chân với những cái đầu đó.